Hôm nay mình chia sẻ cùng các bạn cách gói bánh tét rất dễ, ai cũng có thể làm được những chiếc bánh tét ngon và đẹp cho dịp Tết này nha. Nào chúng ta cùng gói bánh cho vui nha. Để gói bánh tét các bạn cần chuẩn bị những nguyên liệu sau đây. Trước tiên mình sẽ vo nếp thật là sạch. Vo khoảng 3-4 nước nha các bạn. Xong rồi mình cho vào nếp 1 muỗng canh muối trộn lên. Cho vào đây 2 lít nước. Mình sẽ ngâm nếp ở đây khoảng 8 đến 10 tiếng hoặc ngâm qua đêm. Tiếp theo mình cũng vo sạch đậu xanh. Cho vào 1 muỗng canh muối luôn. Cho 1,5 lít nước vào ngâm từ 8 đến 10 tiếng hoặc ngâm qua đêm. Lý do mình cho muối vào ngâm trong lúc này á, để nếp và đậu không bị chua trong quá trình ngâm lâu. Như vậy sẽ bảo quản bánh được lâu hơn đó các bạn. Kế tiếp đến phần thịt, mình cho nước sôi vào nồi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Cho thịt vào chần trong 2 phút để thịt được sạch. Đồng thời cho nó săn lại, sẽ dễ cắt hơn đó các bạn. Trước khi chần các bạn cũng nhớ rửa thịt sạch với muối và giấm nha. Mình gói đòn bánh dài 20 cm á, nên mình sẽ cắt thịt ra thành từng miếng. Độ dày khoảng 2 cm, độ dài thì khoảng 17 cm. Độ dài của thịt á, thì tùy thuộc vào độ dài của đòn bánh nha các bạn. Muốn gói đòn dài hơn thì mình cắt thịt dài hơn nha. Hoặc có thể nối thêm vào cũng được. Các bạn nên chọn thịt ba rọi mỡ nhiều, sẽ béo và ngon hơn nha. Mấy cái miếng vụn này á, mình sử dụng luôn để gói đòn nhỏ ha. Mình cho thịt qua tô ướp luôn nè. Cho vào nửa muỗng canh muối, 1,5 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 2/3 muỗng canh tiêu. Mình sử dụng tiêu sọ hoặc tiêu đen cũng được. Và nhớ rang lên cho thơm ha. Mình để khoảng 3-4 giờ cho thịt nó ngấm ngon. Hoặc có thể để qua đêm cũng được. Nhớ là cho thịt đã ướp vào ngăn mát để bảo quản nha các bạn. Để tạo màu xanh đẹp cho bánh, các bạn có thể dùng lá dứa hoặc lá bồ ngót. Hiện mình không có lá dứa tươi nên mình dùng lá dứa đông đá nha. Mình sẽ rửa sạch rồi cắt nhỏ lá dứa ra. Mình dùng máy ép chậm để ép cho tiện và lấy được nguyên vẹn nước cốt lá dứa. Các bạn hoàn toàn có thể dùng cối sinh tố xay nhuyễn rồi vắt lấy nước ha. Đậu xanh á, sau khi ngâm qua đêm, mình đổ ra rổ cho ráo nước. Còn lại thì mình cho hết vào nồi. Cho thêm vào 1 muỗng cà phê muối, trộn lên. Cho nước vào để nấu. Mực nước qua khỏi mặt đậu khoảng 1,5 phần là được ha. Nấu đậu với lửa vừa. Khi đậu sôi lên khoảng 7 phút á, thì mình hạ lửa nhỏ và đậy nắp lại cho đậu chín mềm nha. Khi đậu chín, các bạn tán nhuyễn lúc còn nóng cho dễ ha. Xong rồi mình chờ nguội một chút rồi mình nắn nhân luôn nha. Mình dùng màng bọc thực phẩm này nắn cho dễ nha. Cho đậu xanh vào dàn đều ra. Cho thịt vào giữa. Cuộn lại và xe hai đầu. Cân chỉnh và vuốt cho nhân nó tròn đều nha. Và các bạn tiếp tục làm như vậy ha. Mỗi viên nhân thì dài 18 cm và đường kính thì khoảng 16 cm. Nặng 350 g. Các bạn cố gắng làm đều nhau thì khi gói đòn bánh nó sẽ đều và đẹp hơn nha. Tiếp theo chúng ta đổ nếp ra rổ cho ráo nước. Xong rồi cho qua thao này. Cho vào đây nửa muỗng canh muối, trộn lên. Cho tiếp nước cốt lá dứa vào. Trộn thật đều nha các bạn. Và cũng trộn nhẹ tay thôi, không thôi nếp nó bị gãy nha. Màu xanh nhẹ như vậy là được rồi nè.
Vùng mình ở Mỹ không có lá chuối tươi nên mình sử dụng lá chuối đông đá. Lấy ra khỏi tủ trước 15 phút cho tan đá. Xong rồi lau sạch và khô ha. Mình xếp sẵn thành từng xấp như vậy nè. Thêm một ít lá nhỏ để bọc đầu bánh nữa. Mình chuẩn bị sẵn để khi gói mình thao tác cho nhanh ha. Nếu dùng lá chuối tươi các bạn nhớ phơi héo hoặc trụng qua nước sôi cũng được nha. Mình sử dụng dây cô tông để cột bánh. Nếu có dây chuối hoặc dây lạc thì các bạn dùng nha. Mọi thứ đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình gói bánh nha. Trải lá chuối xuống, bề mặt xanh đậm quay xuống dưới. Và mình xếp 2 miếng chồng lên nhau, có kích thước khoảng 40-40. Để chiều dọc của gân lá song song trước mặt mình nha. Sau đó đặt miếng lá chuối khác lên, kích thước nhỏ hơn, khoảng 30-30. Bề mặt lá quay lên trên và bề gân lá theo chiều ngược lại. Để khi tháo bánh ra sẽ dễ hơn đó các bạn. Nếu bề ngang lá hẹp quá đó, hoặc lá mỏng hoặc rách, các bạn có thể chầm thêm lá cho kín để khi nấu lâu bánh không bị vô nước nha. Dây cô tông này thì mình cắt sẵn vài đoạn ngắn để cột tạm. Thêm một ít dây thun hơi to nữa nha. Thêm 6 đoạn dây chiều dài khoảng 3,2 m để cột bánh. Và mình dùng cái khay nướng bánh mì này để hỗ trợ khi gói bánh. Đặt lá chuối đã xếp sẵn vào. Khoảng giữa của lá chuối đặt vào rãnh lõm của khay nướng. Cho một cúp nếp đầy. Đổ can ra cho đều. Cách 2 đầu lá mỗi bên là 10 cm. Can nếp mỏng ra, độ dày khoảng 1 cm. Xong rồi đặt nhân vào giữa. Thêm khoảng 4 muỗng canh nếp lên trên mặt nhân, sao cho lắp bề mặt nhân. Tém nếp 2 bên cho kín nhân. Không cần kín 2 đầu cũng được, vì chút nữa đó mình sẽ chỉnh sao ha. Tiếp theo mình gấp lá chuối lại. Gập 3 cm để che mí lá. Xong rồi dùng đầu ngón tay kìm sát đòn bánh và gấp lá lại. Dùng dây cột tạm ở giữa để giữ cho nó đừng bị xúc ra đó. Dùng tay vịn đầu dưới và dựng đòn bánh lên. Vỗ nhẹ cho nếp dẻ xuống. Thêm ít nếp nữa vào để lắp kín nhân. Ém xuống cho dẻ nè. Rồi bẻ lá 2 bên đầu, rồi gấp miết còn lại vào. Dùng 2 miếng lá nhỏ bịch vuông đầu bánh. Cột tạm bằng dây thun để giữ ha. Đầu bánh còn lại mình cũng làm tương tự như vậy nha. Mình cột bánh luôn nè. Chừa khoảng 10 cm đầu dây. Bọc xuống đầu dưới. Xong rồi xoay chéo dây vòng lên trên đầu trên. Rồi lòn qua đây. Mình cột gút ở giữa ha. Như vậy mình đã cột dọc đòn bánh rồi. Bây giờ mình cột ngang ha. Từ khoảng cách từ đầu bánh xuống 2,5 cm. Mình dùng ngón tay cái chặn dây và quấn tròn từ phải qua trái theo chiều đối diện với mình á. Rồi mình luồn dây qua phía dưới sợi này. Siết lại. Siết vừa tay thôi nha các bạn. Không siết quá chặt, cũng không cột lỏng lẻo quá nha. Các bạn cứ tiếp tục cột như vậy ha. Khoảng cách dây phải đều nhau thì nhìn mới đẹp nha. Đến đoạn cuối, các bạn bọc dây lên trên đầu trên và cột gút lại. Còn dư dây mình làm quai sách để vớt bánh cho dễ ha. Như vậy với lượng nếp và đậu như trên, mình gói được 6 đòn bánh, độ dài 20 và bề tròn thì 25 và 2 đòn bánh nhỏ hơn nữa. Khâu cuối là nấu bánh. Mình nấu bằng nồi áp suất điện Instant Pot nha. Xếp bên dưới một ít lá chuối để nồi không bị xích đá nhé. Rồi xếp bánh vào nồi. Với nồi 10 quart, mình xếp được 3 đòn. Mình chịu khó nấu 2 lần vậy. Và mình cho nước vào nè. Không cần phải nước sôi đâu nha.
chế nước đến mức mát của nồi nha các bạn. Xong rồi đậy nắp lại. Đóng van cẩn thận. Tiếp theo bấm nút Mix to. Bấm chế độ nấu áp suất Pressure Level, chọn Low là áp suất thấp đó các bạn. Chỉnh 4 tiếng. Và bây giờ nồi sẽ tự động nấu. Tùy theo bánh lớn hay nhỏ mà thời gian có thể thay đổi. Đối với bánh nhỏ hơn hoặc nếp được xào chín sơ, các bạn nấu 3 tiếng rưỡi nha. Còn nếu đòn lớn hơn thì khoảng 4 tiếng rưỡi đến 5 tiếng. Với cách nấu áp suất thấp như vậy, ưu điểm là thành phẩm bánh rất ngon do nếp được làm chín từ từ, nở đều và không bị nhão. Kiểu bánh chín giống như cách nấu truyền thống bằng lửa, nhưng không cần phải canh lửa cả đêm nha. Các bạn có thể nấu theo cách nấu truyền thống đun bằng củi hoặc than, thì chúng ta nấu liên tục từ 8 đến 12 tiếng, tùy theo đòn bánh lớn hay nhỏ. Và khi châm nước, các bạn châm nước sôi chứ không được châm nước lạnh nha. Đã đủ thời gian rồi các bạn. Mình mở nắp và vớt bánh nha. Mình cho qua thau nước lạnh để rửa và làm nguội bánh. Các bạn dựng đòn bánh lên để cho ráo nước, hoặc mình treo lên cũng được ha. Chờ nguội rồi mình thử bánh nha các bạn. Bạn có tin những chiếc bánh chưng này không cần nấu, không ép áp suất, nhưng thời gian hoàn thành chỉ vỏn vẹn 2 giờ rưỡi. Thành phẩm chắc chắn sẽ làm bạn ngạc nhiên. Bánh chín ngon, đều, dễ chắc, thơm phức, hoàn hảo mà lại rất đơn giản và dễ thực hiện. Nào chúng ta cùng tìm hiểu cách làm đặc biệt này nha. Mời các bạn xem qua những nguyên liệu để tiện chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Để gói bánh chưng, mình dùng thịt ba chỉ vừa có nạc vừa có mỡ mới ngon. Thịt này mình đã rửa sạch và để ráo nước. Giờ mình sẽ cắt thịt ra cho dễ gói. Với khổ thịt như vậy, mình sẽ cắt dài khoảng 6 cm thành miếng vuông như thế này là vừa ha. Mình cho qua thố để ướp luôn nè. Với 400 g thịt, mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, trộn đều và mình để từ 2 đến 3 tiếng, hoặc là ướp qua đêm càng thấm ngon nha các bạn. Nếu ướp lâu thì các bạn nhớ bọc ráp và cho vào ngăn mát tủ lạnh để thịt được tươi ha. Và đây là nếp mình đã ngâm qua đêm khoảng 8 tiếng. Trước khi ngâm nếp thì các bạn nhớ vo thật sạch khoảng 4 lần nước, rồi cho vào nếp 1 muỗng canh muối giúp nếp ngâm lâu không bị chua. Sau đó cho nước lạnh vào ngâm 8 tiếng hoặc là để qua đêm, rồi các bạn đổ ra rổ cho ráo nước trước khi xào nếp nha. Đây là đậu xanh mình cũng rửa sạch và ngâm khoảng 6 tiếng. Còn đây là nước lá dứa. Mình đã xay 400 g lá dứa và lọc ra để lấy 300 ml nước lá dứa để tạo màu và mùi thơm cho bánh. Các bạn có thể thay bằng tinh dầu lá dứa hoặc là tạo màu bằng lá bùn ngót hoặc là cải bó xôi cũng được ha. Tiếp theo mình nấu đậu. Cho đậu vào nồi. Với 300 g đậu xanh khô đã được ngâm nở, mình cho vào đây 2/3 muỗng cà phê muối, 2/3 muỗng canh đường, 500 ml nước. Khuấy tan và mình mở lửa nấu cho cái phần đậu xanh này chín mềm nha. Lưu ý là khi sôi thì đậu dễ trào bọt, các bạn nhớ hạ lửa và hớt bọt ha. Nấu cho đến khi các bạn thấy nước nó cạn lại. Lúc này thì mình đậy nắp và hạ lửa thật nhỏ, nấu thêm khoảng từ 5 đến 8 phút nữa rồi tắt bếp. Sau đó các bạn dùng muỗng tán đậu khi còn nóng sẽ dễ hơn nha. Phần thịt để gói bánh, mình áp chảo cho thịt thơm và chín sơ rồi mới gói ha. Khi hấp thì giúp thịt chín sâu sẽ an toàn hơn khi ăn đó các bạn. Mình định hình nhân bánh trước nè. Dùng một miếng ráp, cho vào một lớp đậu xanh,
dàn ra và đặt thịt lên trên, và mình thêm một lớp đậu xanh nữa cho kín thịt. Rồi mình gói và mình chỉnh lại cho vuông. Nhân phải nhỏ hơn kích thước của khuôn từ 2 đến 2,5 cm mỗi cạnh, tùy theo các bạn thích ăn nhân nhiều hay ít nha. Kế tiếp thì mình sẽ đi xào nếp. Chọn chảo to một chút để dễ xào. Với lượng nếp này thì mình chia ra làm 2 lần xào. Đầu tiên thì mình cho vào một lon nước cốt dừa 400ml, 150ml nước lá dứa, 1 muỗng rưỡi cà phê muối và 1 muỗng canh đường. Khuấy tan và nấu sôi. Sau đó thì mình cho một nửa lượng nếp vào, trộn nhẹ nhàng với mức lửa trung bình. Các bạn thấy nếp bắt đầu nở và rút hết phần nước cốt dừa. Lúc này hạ lửa nhỏ và trộn thêm một chút nữa cho nếp nó ráo lại là được ha. Như vậy là được rồi này các bạn. Mình tắt bếp và tiến hành gói luôn nha. Mình dùng hộp này để làm khuôn nè. Các bạn có hộp gì thì mình dùng hộp đó ha. Hộp giấy hoặc là hộp thiết đều được. Tuy nhiên kích thước cũng tương đối vừa để bánh được đẹp ha. Hộp này cạnh là 13 cm, chiều cao là 6 cm đó. Ở chỗ mình rất là khó tìm mua được lá chuối, nên hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách gói đơn giản, ít tốn lá và dễ nhất để bạn nào chưa một lần gói bánh hoặc là ít lá chuối, lá nhỏ vụn vẫn có thể gói được bánh nha. Trường hợp không có lá chuối, các bạn có thể dùng giấy nến để gói bánh cũng được luôn. Đặt xuống dưới đáy hộp một miếng lá hình vuông vừa với đáy hộp. Mình xé 4 miếng lá bằng chiều ngang của hộp, lót vào 4 cạnh của thành hộp. Tiếp theo mình dùng 4 miếng lá nhỏ có chiều ngang bằng chiều cao của thành hộp, xếp vào 4 góc của hộp. Sau đó mình cho nếp vào, dàn đều và ém kỹ các góc. Mình thêm nếp vào cắt thành khuôn, tạo thành cái lõm ở giữa. Rồi cho nhân vào giữa. Thêm một lớp nếp lên trên mặt bánh nữa. Cũng ém kỹ các góc và xung quanh thành khuôn ha, để bánh của mình được vuông vức. Rồi mình dàn đều nếp ở trên mặt hộp luôn. Tiếp theo đậy một miếng lá vuông ở trên mặt. Rồi mình gấp lá lại từng cạnh sát mặt bánh. Xong rồi mình úp hộp lại để lấy bánh ra. Để giúp bánh được kín và định hình tốt khi hấp, các bạn dùng giấy nhôm đặt bánh vào ở xéo góc và gói lại. Có thể không cần cột dây cũng được. Tuy nhiên nếu kỹ hơn thì các bạn dùng dây cột đơn giản như thế này. Không cần cột quá chặt vì bánh còn nở nữa nha các bạn. Trường hợp không có giấy nhôm, các bạn dùng giấy nến hoặc là lá chuối đặt xéo góc và gói lại cho kín bánh là được. Rồi cũng cột dây giữ lại như thế này. Các bạn cứ tiếp tục gói như vậy ha. Bạn nào dễ tìm mua được lá chuối hoặc lá dong to đẹp sẽ gói được nhiều cách gói khác đẹp hơn, tùy theo sự khéo tay của các bạn ha. Với lượng nếp, đậu và thịt, mình đã gói được 4 cái bánh chưng cỡ vừa, cạnh 13, cao 6 cm. Bây giờ mình sẽ đem bánh đi hấp. Đây là xưởng hấp xôi đó, cho nên mình chỉ xếp được 2 cái như thế này. Các bạn chế nước vào 1/2 nồi hấp nha, để bảo đảm hơi nước được đều. Các bạn có thể dùng nồi sâu lòng, sẽ hấp được lượng bánh nhiều hơn ha. Nếu dùng nồi sâu lòng thì các bạn dựng đứng bánh lên ha, nhiệt sẽ tỏa đều hơn. Đối với bánh lớn như thế này thì mình hấp thời gian từ 2 tiếng rưỡi với lửa vừa là bánh chín nha. Lưu ý là cứ sau mỗi 1 giờ 15 phút thì các bạn nhớ trở bánh, châm nước và mình hấp tiếp nha. Còn 2 cái bánh này thì mình hấp trong nồi Instant Pot, đặt phía dưới một cái dĩ để bánh không đụng mặt nước. Chế nước vào vừa đụng mặt dĩ hấp. Sau đó thì mình cho bánh lên, mình dựng đứng bánh lên nha các bạn. Đậy nắp, khóa van và mình bấm chế độ hấp hơi nước, steam, chỉnh 1 giờ. Sau đó các bạn xả van, trở bánh và mình hấp thêm 40 phút nữa. Bánh đã đủ thời gian rồi, mình vớt bánh ra, chờ nguội.
Sau khi lấy bánh ra thì các bạn để bánh nằm ở trên mặt phẳng và mình dùng một tấm thớt dàn lên cho bánh dẻ và đẹp ha. Chờ nút tự động xả van thì mình lấy bánh ra. Tổng cộng thời gian hấp ở trong nồi Instant Pot là 1 giờ 40 phút. Với 2 cách hấp này thì các bạn có thể hấp bánh tét cũng rất là ngon. Món này dùng chung với bánh chưng bánh tét hay ăn kèm với một ít thịt luộc nhắm ít rượu bia thì hết sảy luôn các bạn. Công thức này đơn giản và rất dễ nhớ nhưng lại hiệu quả. Thành phẩm giòn ngon, rất là thơm. Nếu bảo quản trong tủ lạnh ăn được trong khoảng 8 tháng đến 1 năm vẫn ngon nha. Mời các bạn tham khảo qua, thành phần nguyên liệu rất đơn giản trước khi thực hiện. Muốn cho củ cải giòn ngon, mình phải chọn mua những củ cải chắc tay, nặng tay như thế này. Như vậy bên trong sẽ không bị xốp nha. Các bạn rửa sạch sẽ trước khi cắt, gọt bỏ sơ phần vỏ nào mà bị dập hoặc bị đen nha. Và mình cắt khúc từng đoạn dài khoảng 7 đến 8 cm. Sau đó các bạn cắt từng thanh nhỏ, độ dày thì khoảng hơn 1 cm ha. Củ cải của mình mua hơi to đó, ruột nhiều nhưng rất chắc củ nè. Các bạn cứ chọn miễn sao là củ cải chắc củ, không bị xốp là làm ngon à. Nếu củ cải nhỏ hơn, lợi thế là khi mình chẻ ra thì mỗi miếng cải nó sẽ có phần vỏ bên ngoài, cũng phần nào tạo thêm cảm giác giòn hơn đó các bạn. Ở Việt Nam thì rất là dễ tìm mua cải tươi và ngon, rẻ nữa ha các bạn. Mình chẻ như vậy là được nè, đừng có chẻ quá nhỏ nha, vì khi phơi cải nó còn teo lại nữa đó các bạn. Cải chẻ xong thì các bạn nhớ cân lại để mình định lượng muối cho phù hợp ha. Với 3 kg củ cải đã sơ chế xong thì mình dùng ở đây là hơn nửa chén muối hạt, khoảng 6 muỗng canh vung nha các bạn. Lượng muối này cũng không cần chính xác lắm đâu, có thể ít hoặc nhiều hơn một chút xíu cũng không sao nha các bạn. Mình sẽ cho qua thau để ngâm cải, cho một lớp cải rồi mình rắc đều lên một lớp muối xen kẽ với nhau ha, như vậy sẽ đều hơn đó. Mình để ở đây khoảng từ 3 đến 4 tiếng cho cải nó ra hết chất nồng đó. Cứ sau 1 tiếng thì các bạn nhớ là xóc đều cải lên cho cải thấm đều muối nha. Sau 4 tiếng thì cải nó ra nước rất là nhiều luôn nè các bạn. Và cải nó dẻo như vậy là được nè nha. Bây giờ thì mình đem chỗ cải này đi xả với nhiều lần nước cho sạch muối ha. Đây là cải mình đã xả muối với 4 lần nước. Sau đó mình ngâm trong khoảng 20 phút. Xong rồi các bạn rửa lại 2 đến 3 lần nước nữa cho sạch muối nha. Khi nào các bạn nhai thử thấy nó hết mặn là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ xếp lên khay và mình đem đi sấy nha. Với lò sấy gia đình này thì mình thấy rất là tiện luôn các bạn. Không cần mất nhiều thời gian, cũng không có bụi bẩn bám vào như là mình phơi ở ngoài trời. Có lò sấy chuyên dụng này thì mình làm khô nè, sấy trái cây nữa thích lắm luôn các bạn. Mình để link ở dưới phần mô tả nha, bạn nào cần thì vào tham khảo ha. Mình sấy ở nhiệt độ 122 độ F tương đương với 50 độ C trong từ 5 đến 6 giờ nha, tùy theo miếng cải lớn hay nhỏ đó các bạn. Không có lò sấy thì các bạn có thể phơi nắng trong một ngày nắng gắt là được nha. Nhớ là phủ khăn mỏng để tránh bụi bẩn nha các bạn. Trong khi chờ sấy thì mình nấu nước ngâm. Trước tiên thì mình thắng màu caramel, cho vào nồi 4 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước cho đường nó nhanh tan đó. Khi thấy đường chuyển màu hơi nâu như vậy là được nè. Mình đừng để đường bị cháy sẽ bị đắng nha các bạn. Và các bạn cho vào nửa chén nước tương đương với 120 ml nước. Khuấy lên cho tan đều ra. Tiếp tục thì mình cho 300 ml nước mắm nè, 450 g đường vào, khuấy tan lên. Và mình để lửa nhỏ thôi nha các bạn, vì nước mắm rất là dễ trào ra khi mà sôi mạnh đó. Công thức nước ngâm cải để cho các bạn dễ nhớ là các bạn cứ dùng 1 phần nước mắm, 1,5 phần đường là được nha. Màu caramel sẽ giúp cải ngâm có màu nâu đẹp. Nếu mà dùng đường cát vàng thì các bạn bỏ qua bước này ha. Khi sôi bùng lên thì các bạn giảm lửa thiệt là nhỏ, hớt bọt cho hỗn hợp nó sôi riu riu khoảng 1 phút nữa rồi mình tắt bếp luôn ha. Chờ thật nguội mình mới cho vào ngâm cải nha các bạn. Sau 5 tiếng cải đã trở nên khô lại như vậy nè các bạn. Tuy nhiên thì trong cải nó vẫn còn độ ẩm, độ dẻo chứ không là quá khô nha. Rồi các bạn cắt thêm một ít tỏi nha. Và ớt nữa.
Mình chuẩn bị hũ đựng bằng thủy tinh, rửa sạch sẽ và phơi nắng cho thiệt là khô nước ha. Bây giờ mình cho cải vào hũ nè. Và mình cho thêm tỏi cho thơm ha. Nước ngâm cũng đã nguội. Khi nó nguội nó sánh như vậy nè các bạn. Và mình chế nước ngâm vào cải. Xong rồi các bạn trộn đều lên. Sau 2 ngày nước ngâm sẽ từ từ loãng ra và ngấm sâu vào cải. Thỉnh thoảng các bạn mở nắp và trộn đều cho cải ngấm đều nước ngâm nha. Bây giờ mình đậy nắp lại. Chờ thời gian khoảng 5 ngày là mình dùng được. Nếu muốn cải ngấm ngon hơn thì các bạn để 1 tuần ha. Đây là hũ kiệu mình đã làm được 3 tháng rồi đó. Mình làm với công thức ngâm giấm đường đã thành công và rất ngon. Hôm nay mình xin chia sẻ công thức này cùng các bạn. Cách này dễ làm và nhanh ăn hơn cách tự lên men bằng đường. Nào mình cùng nhau làm kiệu chua ngọt nha. Đây là kiệu tươi mình mới mua sáng nay. Các bạn chọn mua kiệu Huế sẽ ngon hơn. Kiệu Huế có phần thân kiệu nở nè, thắt eo rõ rệt và đuôi kiệu mảnh. Khi mình bóp vào, phần củ kiệu có vẻ cứng chắc. Đó là những củ kiệu già đã đủ thời gian để thu hoạch. Nên chọn mua loại kiệu Huế, củ vừa đều nhau sẽ nhanh thấm hơn nha. Bây giờ mình sẽ đi rửa chỗ kiệu này cho sạch đất cát, rồi sẽ ngâm kiệu với muối. Pha liều lượng muối cứ 1 lít nước là 80g muối. Kiệu của mình là 1,3 kg. Mình sẽ pha 1,5 lít nước với 120g muối, tương đương khoảng 2/3 chén ăn cơm đó các bạn. Các bạn cho hết kiệu vào ngâm, nước xăm xắp mặt kiệu nha. Và mình sẽ ngâm 1 ngày 1 đêm, khoảng 24 giờ đó các bạn. Kiệu này mình đã ngâm được 24 tiếng rồi nè. Khi ngâm muối xong á, các bạn bóp vào thấy củ kiệu nó hơi mềm tay là được. Xong rồi các bạn xả lại nhiều lần với nước cho sạch muối. Kế đến mình sẽ ngâm kiệu qua phèn chua. Cho 1,5 lít nước vào thau. Cho vào 1 muỗng cà phê phèn chua, khoảng 5g đó các bạn. Quậy cho phèn tan, rồi bỏ kiệu vào ngâm. Mình sẽ ngâm trong 5 đến 6 giờ nha. Ngâm phèn giúp kiệu trắng, săn chắc và giòn. Hiện nay phèn chua là hóa chất được cho phép sử dụng trong chế biến thực phẩm, nên một lượng nhỏ phèn chua thì không ảnh hưởng gì đến sức khỏe đâu nha. Các bạn yên tâm. Mình đã ngâm phèn chua được 6 giờ rồi nè. Các bạn nhìn củ kiệu bây giờ nó săn chắc hơn và trắng hơn nữa. Bây giờ mình đem kiệu xả lại nhiều lần với nước và đi phơi nắng. Các bạn nên dùng dụng cụ phơi cho nó dễ thoát nước nha. Rổ hoặc tràn. Các bạn phơi với nắng to khoảng 4 giờ là được. Nếu mà nắng yếu các bạn phơi 6 giờ. Phơi như vậy là được rồi nè. Không phơi khô quá, kiệu sẽ bị sát vỏ lụa, khó lột vỏ lắm. Công đoạn kế tiếp là cắt kiệu. Mình sẽ cắt bỏ đi phần gốc rễ kiệu. Cắt sơ bên ngoài, không cắt sâu phạm vào bên trong, kiệu sẽ không giòn nữa nha. Mình cắt bỏ đi phần gốc và rễ nè. Không cắt phạm sâu vào quá, kiệu sẽ giảm độ giòn. Cắt kiệu xong rồi thì mình nên cân lại thành phẩm. Của mình thì mình cân lại là được 1 kg kiệu thành phẩm. Bây giờ mình sẽ ngâm kiệu qua giấm. Các bạn có thể sử dụng giấm nuôi sẽ tốt hơn. Nếu không có thì mình mua giấm đóng chai trên thị trường, có bán ở chợ và siêu thị. Ngâm kiệu ngập trong giấm khoảng 8 giờ hoặc ngâm qua đêm. Sau đó các bạn vớt kiệu ra và ngâm đường. Cho kiệu vào thố đựng nè. Với 1 kg kiệu thành phẩm, lượng giấm sẽ là 300ml giấm và lượng đường sẽ là 600g đường. Mình sử dụng 1/2 đường cát và 1/2 đường phèn. Lấy 300g đường rắc đều vào kiệu.
Thỉnh thoảng các bạn trộn đều cho kẹo ngấm đường. Và mình để ở đây 2 ngày sau cho kẹo tan đường nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi nấu cái phần giấm đường. Cho vào nồi 300ml giấm. Nếu mà các bạn sử dụng giấm nuôi á, thì các bạn cho 400ml giấm nha. Tại vì giấm mình mua giấm đóng chai cho nên cái lượng chua nó chua nhiều hơn là giấm nuôi. Nên mình sử dụng 300ml giấm là vừa. 300g đường phèn còn lại nè, cho vào luôn. Nửa muỗng canh muối. Và các bạn chắc lấy lượng nước đường đã ngâm kẹo cho vào luôn. Đun sôi hỗn hợp cho tan hết đường nè. Khi thấy hỗn hợp sôi lên và đường tan hết, rồi các bạn tắt bếp luôn. Trong khi chờ đợi hỗn hợp giấm đường nguội, mình sẽ xếp kẹo vào hũ thủy tinh. Nên sử dụng hũ thủy tinh sẽ tốt hơn. Và hũ phải sạch và khô ráo nha các bạn. Mình sẽ xếp đầu kẹo quay ra ngoài, đuôi kẹo quay vào trong. Bỏ kẹo nhỏ vào giữa. Cứ như vậy ta tiếp tục xếp cho hết kẹo nha. Mình xếp xong rồi nè. Các bạn nhìn có đẹp không? Giờ thì nước giấm đường cũng đã nguội. Mình sẽ cho vào hũ luôn. Lưu ý các bạn là nước giấm đường nguội hẳn mới cho vào hũ kẹo nhé. Rồi đậy nắp kín để nhiệt độ phòng. Khoảng 3 ngày sau là dùng được đó các bạn. Sau 3 ngày các bạn bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Kẹo sẽ trắng và giòn hơn nữa đó. Dùng được rất là lâu luôn. Thời gian sử dụng từ 8 tháng đến 1 năm, kẹo vẫn giòn các bạn nhé. Lưu ý, kẹo còn mới, ăn hơi gắt vị giấm. Nhưng để khoảng 1 tháng trở lên thì kẹo sẽ rất ngon. Vị chua dịu lại, màu kẹo cũng trắng hơn. Nên các bạn yên tâm nhé. Mình cùng xem và thử thành phẩm nha. Mình lột bánh ra nè. Bánh tét phải dùng chỉ cắt, bánh mới đứt ngọt và không bị dính nha. Mình gói sát đầu bánh vẫn có nhân luôn nè. Bánh đẹp và có màu xanh nhẹ của lá dứa. Khoanh bánh phải tròn nè, nhân nằm ở giữa nè. Nếp dẻo và rất thơm. Bánh dẻ chắc, đậu xanh cùng thịt mỡ béo thơm. Vị hơi mặn mặn, ăn không cũng vừa. Dùng kèm thêm củ cải ngâm đường, ngâm chua ngọt hoặc dưa hành, dưa món đều rất hợp và rất ngon. Bánh đã nguội hẳn rồi thì mình tháo giấy nhôm ra cho các bạn xem thành phẩm nè. Dù gói rất ít lá nhưng bánh định hình tốt. Lá rất dễ mở, không bị dính. Bánh rất ráo, mặt bóng đẹp nhờ nếp được xào với nước cốt dừa đó các bạn. Mình cắt bánh ra và thưởng thức thôi. Nhìn ngon chứ nè. Hương vị thơm ngon của bánh chưng quen thuộc chắc ai cũng biết hết ha. Mặc dù nhiệt độ của nước sôi và hơi nước đều là 100 độ C, nhưng lượng nhiệt ẩn trong hơi nước giúp nó mang nhiều năng lượng hơn là nước sôi đó. Vì vậy khi hấp bánh sẽ nhanh chín và chín sâu hơn khi mà mình luộc trực tiếp trong nước. Ưu điểm của bánh chưng hấp làm theo cách này thì mình rút ngắn được thời gian. Dù sử dụng ít lá nhưng không sợ vô nước. Bánh chín sâu, nếp nở đều, tạo sự kết dính tốt, giúp bánh dẻ chặt và mềm dẻo. Để bảo quản bánh thì các bạn chỉ cần dùng một miếng lá chuối hoặc giấy nến gói gọn gàng lại theo cách đơn giản như vậy. Xong rồi đặt bánh lên cái đế như thế này để mình dễ cột đó. Cách cột cũng đơn giản thôi, các bạn nhìn mình làm nha. Xong rồi, thế là chúng ta đã có cái bánh ngon và đẹp mắt cho ngày Tết rồi. Bảo quản bánh ở nhiệt độ phòng được 4 ngày đó các bạn. Cho vào ngăn đá, bảo quản được 3 tháng.
Khi nào ăn chỉ cần hấp lại là bánh ngon như mới nha. Đây là thành phẩm cải sau 3 ngày nè các bạn. Vì quay phim gấp cho các bạn xem đó, nên cải này mình mới chỉ để được 3 ngày thôi. Cải chưa thực sự căng và ngấm đầy hỗn hợp ngâm đâu. Nếu thêm vài ngày nữa sẽ hoàn hảo hơn nha. Đây là thành phẩm cải nè các bạn. Mình sẽ mở nắp và gấp cải ra cho các bạn xem nè. Nhìn ngon chưa? Thơm lắm các bạn ơi. Mình ăn kèm với bánh chưng, bánh tét ngày Tết. Ngày thường có hũ củ cải ngâm trong nhà cũng rất là tiện. Mình có thể ăn với cơm hay là cháo trắng đều ngon nha. Cải giòn rụm luôn, vị mặn ngọt rất là vừa ăn. Với cách làm và công thức nước ngâm này, cải bảo quản được rất lâu. Màu sắc, mùi vị cũng như độ giòn vẫn không thay đổi nha các bạn. Các bạn cứ để bên ngoài, sau 10 ngày thì các bạn bảo quản trong tủ lạnh, được từ 8 tháng đến 1 năm vẫn không bị hư nha. Hãy làm thử công thức này của mình, chắc chắn bạn và gia đình sẽ hài lòng. Đây là hũ kiệu để được 1 tuần rồi nè các bạn. Mình lấy ra cho các bạn xem thành phẩm nha. Vừa mở nắp ra đã nghe mùi thơm của kiệu, mùi giấm chua ngọt nữa. Nghe mùi kiệu là thấy Tết đến gần rồi. Kiệu này mà ăn kèm với thịt luộc hoặc thịt ram, lạp xưởng, đặc biệt là ăn kèm với tôm khô rất là bắt, và nhâm nhi với chút rượu bia nữa thì tuyệt. Mình thử nha, mời các bạn. Kiệu trắng nè, thơm, vị chua ngọt rất vừa ăn, đặc biệt là rất giòn nha các bạn. Dùng chung với tôm khô rất là ngon các bạn ơi. Chúc các bạn thành công với món kiệu chua ngọt nhé. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn và chúc sức khỏe đến mọi người đã đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.